Như là lơ được cái này ấy. Hơ lơ làm ai cái này cơ? Má e cái cầu đà. Dạ chị nói gì chị? Má e. Chị muốn uống rượu hả? Má e đi là PM thom năm ó xì lại xem thật sang ó. Chị ơi, chị có phải là người Việt? Hen. Khỏe không anh? Khỏe, em nói tiếng ED hả? Vâng, em nói tiếng ED đó. Hôm nay em đi xe máy tới đây. Dễ thương quá. Nên em phải che. Đúng hình tượng của một người con gái Việt Nam lên Sài Gòn xong là phải bịt khẩu trang này nọ đúng không? Đúng rồi anh, ngày xưa là hả, cái thời sinh viên hoặc là cái thời làm người mẫu đi, em make up cũng y chang vậy nè, xong rồi hả, đội nón bảo hiểm rồi hả, giữa trời nắng nóng vậy nè, đó là lý do em mới vô em xin nước. Mời em ngồi. Em tính là làm sao mà nó thật là ấn tượng để anh vô anh đuổi em đi luôn á. Hú hồn, dễ thương quá. Vừa rồi thì mình có làm một cái chuyến đi trong cái tập Road to Miss Universe. Em cảm thấy như thế nào? Đại khái là vui, mọi điều anh chia sẻ hay là chị Vân chia sẻ rất là hay. Anh thấy là Hen đi quay rất là mệt. Ngoại trừ những cái chuyện mà mọi người cố gắng cho Hen nhiều kiến thức, nhưng mà anh thấy là Hen thật sự là làm việc, lao động rất là cực. Nhưng mà em thích, ví dụ như là nếu một ngày nào đó mà em không làm việc á, em cảm thấy chán lắm. Ở trong nhà kiểu như là em không biết làm gì hết. Em chỉ cần là sức khỏe em đảm bảo là em sẽ hăng say làm việc tích cực và hoàn thành tốt nhiệm vụ. Sau cái lần làm việc với em á, anh thấy em là một người rất là hoang dã. Em có thấy em hoang dã không? Có. Em không giống ai hết trơn. Đang quay xong rồi kiểu cho em ghé qua em lấy cái niềng răng. Lấy niềng răng xong đang quay trên xe hơi gắn vô mà giống như là tự nhiên, không có ai trên đời, không có ai nhìn thấy. Tại vì thật sự anh chưa bao giờ có một hoa hậu trong bar stories của anh. Em là người đầu tiên, tại anh rất thích cái điều đó, cái tự nhiên tự tại của em. Cái gì mà em làm á mà em cảm thấy nó không sai, nó không phải là vô đạo đức hay là cái gì đó là em làm hết. Em không sợ người khác nói. Hay là cái chuyện em ngoáy mũi hay gì đó ở một nơi công cộng thì em vẫn làm. Em nghĩ cái đó là bản năng của mình mà. Dễ thương. Sao? Có nghĩa là tại vì tụi anh quen với cái chuyện là trước lúc nào những cái đó phải giấu đằng sau này nọ, không ai người đẹp hoa hậu mà phải đi gỡ cái niềng răng ra xong rồi gắn vô vừa ăn vừa nói. Không, giờ anh nói em mới thấy mắc cười đó. Có khi là em tự nhiên thật. Có một cái tập anh Hải Long hỏi em là em có bao giờ nói dối không? Anh bất ngờ về câu trả lời của em. Không, trong cái tiếng ED là không, cái từ nói dối là nó khó, nó không có. Từ khi mà em học tiếng Việt em biết nói dối xong rồi mặt tỉnh bơ. Câu nói của người ED á, khi mà tiếng ED á, nói dối là một cái điều rất là khó và cực kỳ gọi là ghét. Nên là khi bắt đầu nói tiếng Việt mới biết nói dối đấy. Nhưng mà khi nghĩ lại người ta nghĩ là thực ra cái chuyện đó là cô ấy nói thật. Đúng, thật sự là mình quen với cái việc là mình ở trong showbiz mình phải thảo mai. Em có biết từ thảo mai không? Biết, em biết từ thảo mai. Từ thảo mai ở trong tiếng ED có không? Không. Em có biết cách thảo mai như thế nào? Không, em cũng nghe mọi người chia sẻ. Ví dụ như là một số anh chị nào đó ở trong showbiz đó, em phải như vậy, phải khéo như vậy, phải biết lấy lòng như vậy. Em bảo là em không có làm được. Căn bản tại vì em là một cái người rất là thẳng tính. Ví dụ như là em và anh đã tiếp xúc với nhau thì em có thể nói chuyện với anh. Ví dụ như là một cái người nào đó mà em gặp trong buổi event á, em chỉ đúng là gọi là em chào xong hỏi thăm vậy thôi, xong rồi em không biết kiểu như là nói thêm cái chuyện gì với họ nữa. Nó sẽ không phải là thảo mai nữa, nó cũng là một cái ứng xử khéo léo. Bây giờ anh phải giới thiệu cho em cái không gian ở đây. Đây là đầu tiên em đến đây đúng không? Dạ vâng. Quán bar này tên là Rabbit Hole. Rabbit Hole là một cái khái niệm mà trong cái bộ phim Alice in Wonderland á, Alice bước vào xứ sở thần tiên. Thì cái Rabbit Hole nó là con đường mà dẫn đến xứ sở thần tiên. Thì nó tượng trưng cho cái việc là bước vào một cái không gian rất khác biệt. Ở ngoài em sẽ thấy nó hoàn toàn khác. Đúng. Khi em bước vào đây là em sẽ bước vào không gian rất là riêng tư.
Em thấy nó giống kiểu phim của Lady Gaga, cái lúc mà ông này ông xỉn, ông mệt á, ông đi tìm một quán bar á, em thấy nó xem á. Yes, và ở đây là họ chuyên phục vụ các loại classic cocktail, những cái loại cocktail tất cả mọi người đều biết. Vâng, trừ em không biết. Ok, nhưng mà anh đang có 2 món nước dành cho em. Vâng. Một cái món tên là Wonderland, là thế giới thần tiên. Món thứ hai là Mad Hatter. Em cái này đi cho nó ra dáng, hiểu không? Mad Hatter. Dạ. Tại vì em cũng không bao giờ đi á anh. Hôm nay lần đầu tiên. Không sao, từ từ mình sẽ làm quen từ những lần đầu tiên. Cái này nó có một chút hương vị của trà Earl Grey. Mình sẽ dùng cái loại bourbon whisky, nó được infuse, có nghĩa là nó được chưng cất lên, có một cái hương vị đặc biệt. Nhẹ thôi nha. Mà thôi anh pha đúng theo kiểu chuẩn đi để nó ra được cái vị đó. Anh pha chứ em cứ cản vậy chứ nó không ra vị nữa. Sau đó mình sẽ dùng siro dâu, lần từ dâu đun với đường. Dạ em biết làm á. Em biết Hồi làm xưa không? Em cũng hay làm. Ví dụ như là người ta chia lại 3 loại thì cái loại mà xấu nhất á người ta bán rẻ nhất thì em mua, tự ngâm đường tầm 3 ngày em uống. 15ml. Sau đó là anh sẽ dùng đường palm sugar. Palm sugar là đường thốt nốt, và trong đây nó còn có thêm những cái gia vị như là hồi, quế và ớt khô nữa. À vậy là rượu người ta cũng bỏ đường nhầm. Cuối cùng là 15ml chắc. Ở đây giống như cái phim hoạt hình nước Lucky á. Cao bồi. Miền Nam nước Mỹ đúng không anh? Yeah. Sau đó là mình sẽ trộn chút tonic. Sau đó là chúng ta sẽ cho một chút bột strawberry. Cuối cùng có một bông hoa. Ủa anh, cái cách cầm ly có phải vậy không? Cái đây là ly cognac, em có thể cầm được cái bầu. Ngon anh. Cái mùi rất là gần gũi á, nó không có bị kiểu như giống rượu. Trong cái cuộc thi Miss Universe Việt Nam, anh có nghe em chia sẻ là em không muốn mình đạt hoa hậu. Lúc đầu em là người mẫu thì em nghĩ là em đi thi mục đích để kiểu như là người ta biết về mình nhiều hơn thôi, hoặc là có thêm job nhiều hơn thôi. Em vẫn định hình là trong tương lai em vẫn là người mẫu thôi. Em không có nghĩ là em sẽ làm một cái vị trí hoa hậu. Em vẫn thấy những hình ảnh hoa hậu, những cái người rất là sang, rất là đẹp, vị trí gì đó rất là cao. Em có nghĩ là lúc đó là những người hoa hậu đều là những người tóc dài, da trắng, chưa có cô người mẫu nào có hình ảnh giống như em mà dám đi thi hoa hậu? Trước khi em thi á, là em đã hỏi các chị trong nghề á rất là nhiều. Chị ơi em có nên đi thi hoa hậu hay không? Có người nói có người nói không, có người nói là mình còn trẻ mà mình cứ thử đi. Nhưng mà có người nói trời ơi em điên hả? Em thi làm gì vậy? Quá sai luôn á em. Họ ngăn cản em. Đúng. Chị nào? Chị nào? Thôi em nói làm gì? Đùa thôi à. Tưởng là thật tình đến nỗi mà nói luôn. Không được nói. Biết Thảo Mai rồi đó. Thảo Mai rồi đó. Chị bảo là hình ảnh của em nó không có phù hợp là cái thứ nhất. Cái thứ hai là đi thi làm gì, mua giải hết rồi. Em nghĩ là giới mẫu hay là tất cả những người bình thường họ đều nghĩ là cuộc thi hoa hậu người ta mua giải hết rồi, đừng đi thi. Đến nỗi là trong cái gần mà thi á, em còn hỏi một cái người bạn mà khá thân với em, hoa hậu họ làm gì, họ như thế nào, rồi trong cuộc thi họ làm sao mà sao họ được hoa hậu. Và người đó kể em nghe rất là tệ, em sao em bảo thôi dừng đi, không có đi thi hoa hậu nữa. Xem cả đi thử đi thi đi, biết đâu may mắn lại gọi tên mày. Tức là nó rất là tiêu cực. Sau khi em trở thành hoa hậu xong á, em nhận định là họ nói sai hết rồi. Cái tinh thần tiêu cực đó không nên nói, tiếp tục lan truyền cho người khác nữa. Em nghĩ gì về hai người bạn đồng môn của em, đó là Hoàng Thùy và Mâu Thủy? Lúc trước khi thi em nghĩ là ai sẽ là hoa hậu trong suy nghĩ của em? Lúc đó không phải là chị Hoàng Thùy và chị Mâu Thủy đâu. Lúc mà mới đăng ký trên online á,
rất là nhiều những người đã có name á, trong đầu em đặt hỏi là ủa họ đã rất là nổi tiếng rồi họ đi thi làm gì. Em không có xác định kiểu như là hoa hậu là có một cái vị trí cao hay là gì đó đâu, mà em chỉ nghĩ là đang đi hình ảnh bản thân thôi. Chắc những người này sẽ là những người đã có vị trí sẵn, hoặc là trong cuộc thi người ta gọi mấy chị để đi thi. Chị Thủy á, có đăng một cái status đặt nghi vấn là con đi thi hay không. Em vào nói thi đi chị, em ủng hộ chị hết mình. Em rất là ủng hộ chị Thủy, tại vì em đi làm việc với chị Thủy á, em thấy chị Thủy rất là đẹp. Bản thân em nghĩ là chị Thủy sẽ là một cái người rất là xứng đáng với ngôi vị hoa hậu. Khi mà em đứng còn hai cái vị trí là Á hậu 1 với lại hoa hậu, em với Hoàng Thùy, anh thấy em cúi mặt xuống Bởi vì sợ. Thùy thì rất là tự tin, Hen thì đừng cho anh làm hoa hậu. Hoa hậu sợ lắm, dân cầm nhiều lắm, đừng làm hoa hậu. xong rồi cuối cùng kêu tên lên thì lúc đó trong đầu ủa cái gì vậy? Trong vài giây đó em nói làm sao, em nghĩ làm sao? Em nghĩ ủa cái gì vậy? Thật á hả? Xong em quay qua em ôm chị Thùy kiểu như là mình không có tin á. Không có tin. Em đã vào top 3 là em đã thấy mình không tin rồi. Nếu mà là Á hậu á thì cũng sợ, tại vì nó cũng rất là bự rồi. Xong xuống làm hoa hậu nó càng bự hơn nữa. Lo lắm, sợ chà lắm. bá luôn. Đó, khi mà nghe tên mình xong, cái sợ là cái ám ảnh nhiều nhất. Đó là lý do người ta thường hoa hậu người ta đăng quang một cái thần thái rất là tươi vui để có những hình ảnh rất đẹp thời điểm mình đăng quang. Còn em em không biết cái trâu mày. Cái xấu nhất của em là thời điểm đăng quang, tại vì em không biết cái cảm xúc mình lúc đó là như thế nào. Hoảng loạn có, sợ có, lo lắng có. Sau đó có một số bài báo rất là nhiều lời đã nói những cái điều tiêu cực. Cảm giác của em như thế nào? Lúc đó thì em không còn sợ nữa. Sau khi em đăng quang xong, qua được cái giai đoạn mà em đứng trên cái bục vinh quang á, em hoàn thành cái phần mà trên sân khấu xong rồi á, xuống dưới là em tự trấn an bản thân mình là hoa hậu rồi, là phải cố gắng, không còn đường lui nào nữa. Tức là mình vẫn muốn trốn một cái góc nào đó ngó hoa hậu thôi, nó sẽ đẹp hơn so với làm hoa hậu đi lại. Báo chí mà viết về em á, người ta hỏi em có buồn không lên tiếng đi, em bảo là em không có buồn. Thời điểm đó em nói là tất cả mọi thứ mọi người sẽ đổ dồn vào mình rất là nhiều, và em nghĩ lúc đó là mỗi người đều có những quan điểm riêng khác nhau và người ta sẵn sàng có những cái sự chia sẻ, và em chấp nhận điều đó. Những cái mà họ nói á, nó thật chứ không phải là sai. Bản thân em không bao giờ em nhận là em đẹp hết. Em đăng quang em cũng bất ngờ. Khoan, em không tự tin là em đẹp sao? Bản thân mình có những khuyết điểm, em luôn cảm thấy mình không phải là một cái người đẹp nhất. Đến bây giờ là gần 1 năm rồi, em vẫn còn nghĩ là mình không đẹp? Không, tới tận bây giờ thì em không nghĩ là mình đẹp, nhưng mà em nghĩ là cái đẹp của mình xuất phát từ cái tâm hồn của mình, nó sẽ là một cái bức màn gì đó nó che đi. Với lại là khi mà em tập trung quá về sắc đẹp á, dễ làm thay đổi chính cái suy nghĩ và tư duy cũng như là quan điểm về sắc đẹp của em. Thông qua cái câu chuyện này anh cũng muốn nói là không có một cái tiêu chuẩn nào cho vẻ đẹp cả. Đúng. Cái sự tự tin toát ra từ cách giao tiếp. Tại vì đầu tiên khi người ta nhìn một cái người từ xa, người ta có thể nghĩ là ồ, cô ấy đẹp. Nếu cô ấy không nói chuyện thì cô ấy chỉ là một bức tượng, một bình hoa. Nhưng cái tiếp theo mà để cho người ta muốn đến gần tiếp cận cô ấy là cái cách cô ấy giao tiếp với những người xung quanh. Còn bây giờ có một cái vấn đề mới, có một cái thông tin là Hoa hậu Mỹ bỏ phần thi áo tắm. Em có biết điều đó không? Không. Theo em, ý kiến của em như thế nào? Lý do của họ bỏ phần thi áo tắm là bởi vì tất cả những cái người đẹp nhất đã xuất hiện trên sân khấu đó rồi, và chúng ta không cần phải đưa người phụ nữ ra với một cái hình ảnh trong cái bộ áo tắm sexy nữa, mà hãy tập trung vào những cái phần thi về trí tuệ, về tài năng, về ứng xử. Em nghĩ sao? Nếu Việt Nam mình có nên hay không học theo cái điều đó? Bản thân em nghĩ là ví dụ như là những cái mà anh nói, cái tiêu chuẩn về vẻ đẹp tâm hồn hay tất cả về vẻ đẹp tri thức hay tất cả mọi thứ nó đúng. Nhưng mà với cái cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ nên có phần thi trang phục áo tắm. Tại vì đúng là khi mà ai đang dự thi cũng nghĩ là đều là những người đẹp tới đó. Tại sao lại có cái phần đó nhân trắc học? Và nhân trắc học đó chỉ có cái người đó với lại thí sinh đó biết thôi là mình đang cái tình trạng sức khỏe như thế nào, hay là cái phần hình thể mình như thế nào. Tại vì ví dụ như là anh mặc dạ hội hay anh mặc áo dài hay anh mặc những cái bộ trang phục khác á, đều có thể lấp liếm được cái phần đó. Nhưng mà về cái phần bikini á, thì người ta sẽ nhìn thấy rõ hơn. Với lại khi mà nhìn thấy một cái hình ảnh một cô gái rất là đẹp, body rất là chuẩn ở trên sân khấu á, những người mà ở dưới á, ít nhiều họ cũng có suy nghĩ là ước gì mình được như cô ấy. Đó cũng là một cái gì đó nó truyền cảm hứng. Thi Hoa hậu Hoàn Vũ em nghĩ là chưa nên bỏ phần thi áo tắm. Bản thân em đi thi á anh, cái mục đích lớn của em ngoài cái việc mà top 15 hay top 10 á, đó là người đẹp biển, là mặc bikini á, là người ta sẽ nhìn thấy hình thể mình một cách rõ ràng nhất.
Không phải là mình thích khoe khoang hay là gì gì đó, nhưng mà có những cái phần giống như em nói á, những cái bộ trang phục kia nó có thể lấp liếm, bị mất đi những cái sự cố gắng của những người đã hàng ngày rèn luyện chăm chỉ để có những hình thể đẹp, và còn cần có một cái cơ hội để họ có thể thể hiện cái phần đó của mình. Anh không biết là sau này em có phải cảm nhận được không, hay là Sơn Tùng Wow, sếp của em muốn ngồi được cái vị trí. đúng, em thích nhất. Tao nói lại câu nào coi. Muốn đứng ở một vị trí mà không ai đứng được thì phải chịu được áp lực mà không ai chịu được. Sếp em nói vậy đó, và từ câu đó em càng yêu sếp em hơn. Khi mà em làm hoa hậu á, cũng là cái câu đó an ủi em mỗi ngày. Tại sao em có một cái cơ hội mà đứng ở cái vị trí này? Dĩ nhiên có những áp lực, em phải cố gắng vượt qua những cái áp lực đó. Có một ngày nào em nghĩ là cực quá, em muốn bỏ cuộc không? Vẫn có những cái lúc như vậy, nhưng mà em là một cái người rất là tự suy nghĩ. Cái tiêu cực như vậy á, nó tự đến. Còn cái mà mình đáp lại, tức là mình chống lại cái tự đến đó, là những cái suy nghĩ tích cực của mình. Ví dụ câu của sếp đó. Sếp. Bây giờ thì chúng ta sẽ thử một cái thử thách mà anh muốn là Hen sẽ đóng vai là một cái người mẫu quảng cáo. Thử thách là gì thì Hen sẽ được biết ngay sau đây. Wow. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cái thử thách quảng cáo ẩm thực Việt. Và đây trên bàn chúng ta có 4 món ăn thuần túy Việt Nam. Xin mời Hen giới thiệu. Xin giới thiệu với tất cả mọi người, đây là gỏi cuốn. Gỏi cuốn được bày bán ở tất cả các con phố hẻm hóc đất nước Việt Nam. Và gỏi cuốn thì rất là ngon, có nguyên liệu rất là đặc biệt và thật sự healthy, không hề mập cho tất cả mọi người. Mình bỏ bánh tráng ra thì đỡ mập hơn. Không, bánh tráng này đủ tinh bột để duy trì não mình phát triển. Trời ơi, thông minh quá. Đúng rồi đó. Món thứ hai, hột vịt lộn, hột vịt dứa, trứng với lộn sao me đây. Các bạn quá quen thuộc với câu nói hàng ngày các bạn thức dậy đã nghe, hoặc là buổi chiều tối các bạn đã nghe. Các bạn sẵn sàng thưởng thức chưa? Từ đâu bao lâu em không ăn hột vịt lộn? Rất là lâu rồi anh. Sao vậy? Đại khái là em không phải là mê tín mà bị bạn bè dụ rồi chia sẻ. Nó bảo là đừng có ăn vịt lộn nha chị, ăn xong nó lộn hết á. Chị đang đội vương miệng cái lộn xuống. Đó là không dám ăn luôn. Giống như là mọi người kêu anh đừng uống nước mía vậy đó. Anh thèm lắm, anh không dám uống. Mà hỏi không hiểu tại sao nữa, nhưng mà thèm quá. Tiếp theo giới thiệu với tất cả mọi người, đây là bánh tráng. Bánh tráng này thì phát triển ở các vùng miền Trung cũng như là trên mọi miền tổ quốc đất nước Việt Nam. Và món cuối, bánh mì này thì cũng giống tất cả các món ở đây, nhưng mà bánh mì phổ biến hơn. Tất cả mọi người đều ăn ít nhất là một năm khoảng tầm 50 ổ, 100 ổ anh ha. Bánh mì thịt nướng, bánh mì xíu mại. Anh thích bánh mì nào nhất? Anh thích bánh mì thịt nướng nhất. Em thích bánh mì hơi khô khô, vài miếng dưa leo, chả lụa, rắc muối, sắc ớt, rồi ăn ngon. Tức là ăn như vậy anh vừa cảm nhận được cái vị ngọt của chả lụa, cái vị kiểu như là thiên nhiên của dưa leo, vị bột của bánh mì rất là ngon và đậm đà. Và có một chút mực in của giấy báo nữa. Hồi xưa lúc mà em còn là sinh viên á, em ăn bánh mì xong giấy báo này ngồi đọc báo. Tại hồi đó em không có xài smartphone, em xài cục gạch thôi. Mà em đi học từ quận 8 tới quận 9. Buổi sáng em mua bánh mì của cô đã bán gần với trạm xe buýt, thì ăn bánh mì xong ngồi đọc báo. Đúng rồi. Hợp lý, tính toán, người Việt Nam quá. Xong rồi chùi miệng luôn. Rồi bây giờ thử thách của chúng ta là có 4 món ăn. Hen sẽ sáng tạo ra một cái câu slogan cho mỗi một món ăn thuần Việt này để giới thiệu đến bạn bè quốc tế. Ẩm thực là điều mà Hen mong muốn chia sẻ với tất cả các bạn ở trên thế giới. Có thực mới vực được đạo, đúng không anh? Và bây giờ thì đằng sau lưng Hen đó là một cái tô thăm. Mỗi cái thăm này có một cái từ khóa. Anh với em mỗi người bóc một tờ. Rồi. Như giòn rụm. Giòn rụm như bánh tráng mè Quảng Ngãi. 2.000 một cái. Một cái 2.000. Mình bóc tiếp. Nhiều lắm. Gì đây? Mẹ nấu. Chất lượng. Có, hồi xưa là mỗi lần mẹ mua trứng vịt lộn mà mẹ nấu á, đó là niềm ao ước và hạnh phúc của em. Mỗi dịp một năm mẹ chỉ mua được một hai lần thôi. Em nói cái đây trứng lộn mẹ Hen nấu. Trứng lộn mẹ Hen nấu. Chất lượng. Vệ sinh. An toàn. Thực phẩm. Tới gì đây?
hương vị. Khó cưỡng. Ồ, này được nè. Anh ơi, không có gì để ăn hết. Sao mà không có? Gỏi cuốn. Quận 8 Dương Bá Trạc, hương vị Khó cưỡng. Còn cái cuối cùng là bánh mì. khiêu gợi. Wow. Hấp dẫn. Bánh mì Việt Nam khiêu gợi. Hấp dẫn. Ngon quá em. Em cũng thèm. Yeah. Nào, thử khi mà mình uống là mình sẽ nhìn mắt của đối phương đúng không? Cho thấy mình uống xong. Nhớ nha. Dạ. Ví dụ mình uống với nhiều người thì mình nhìn hết mọi người, mình không nhìn vào ly. Việt Nam mình á anh. Ví dụ em là nhỏ tuổi, em uống hay kiểu cạn ly xong uống. À không, mọi lứa tuổi là phải đều uống và nhìn nhau. Nhưng mà ví dụ như là có người đó người ta không hiểu, người ta chửi mình là một cái người không biết tôn trọng thì sao? Em tin anh đi, em tin anh đi. Là mình học những cái tiểu tiết nhỏ nhỏ của những cái người mà ở xã hội phương Tây. Tại vì tiếp theo em sẽ tiếp xúc với rất là nhiều con người từ những đất nước khác nhau. Chắc chắn nó sẽ có một cái quy tắc chung nào đó. Em có coi cái phần trả lời ứng xử, cái quá trình đi thi hoa hậu của Phương Khánh Miss Earth 2010. Dạ có. Anh có để ý là có một cái điểm mà Phương Khánh rất thông minh. Câu đầu tiên lên là Mabuhay Philippines. Dạ, xin chào. Cuộc thi đang tổ chức ở đâu? Philippines. Đó, mình lấy lòng tất cả những khán giả đó. Dập da tùy tục. Đúng. Đôi khi mà mình đến với một cái ngôi nhà chung thì mình học những cái điều của họ, họ sẽ yêu mến mình ngay từ những điều đầu tiên luôn. Đi thi sắp tới em cũng muốn mang một cái thông điệp, không phải là mình thảo mai nhưng mà mình tôn trọng cái nước của họ. Đúng rồi. Và cái sự tôn trọng đó mình thể hiện bằng sự mình yêu thương và Đúng. tính yêu của mình đến cái đất nước của họ. Đúng rồi. Thời gian qua em cũng trau dồi về những kiến thức về đất nước Thái Lan. Kể cho anh nghe coi em học được điều gì về Ví Thái dụ Lan. như là em rất là ấn tượng vị vua của Thái Lan sống vì dân. Khi có vị vua này, nền kinh tế nông nghiệp của Thái Lan phát triển rất là mạnh. Em cũng là một cái người sinh ra ở một cái vùng nông nghiệp và em rất là muốn ao ước phát triển nông nghiệp ở quê em. Và nó thật sự là truyền cảm hứng, kiểu như là mang em một cái thông điệp phải cố gắng hơn nữa. Không chỉ sống cho chính bản thân mình mà sống cho quê hương của mình nữa. Về quỹ bán sách của em thì hiện tại như thế nào? Tất cả những cái mà dự án em muốn làm á, không có chỉ cái việc mà em bán sách đâu. Qua quầy sách của Hen ở bên kia có thể ủng hộ dự án của Hen được không? Các bạn còn được tặng tạp chí nữa đó. Được không? Qua bên này nè. Cảm ơn. Hello các anh. Ủa chờ bạn gái đi chơi mua sách hả? Dạ hả? Thì kêu bạn gái vô mua sách ủng hộ Hen đi. Xin chào các em. Đi đâu mà vui quá vậy? Đi đâu vui vậy? Ủa sinh nhật xong chưa? Đi qua mua sách với chị đi, quầy chị bán sách á. Hen chạy vòng vòng cầm tạp chí đi xung quanh mời gọi mọi người. Thật sự là lúc mà đi mời gọi mọi người á, trời cũng đang mới tạnh mưa, mọi người đi ra ngoài đường cũng ít lắm. Đại khái là rất là tiếc nhưng mà mình đã cố gắng hết mình trong cái gọi là lần bán sách này. Đây cũng là một cái kinh nghiệm rất là quý báu. Để có thể là gom đủ vào số quỹ là 22.000 đô đó. Bây giờ mình được khoảng bao nhiêu? Bây giờ là khoảng tầm 7-8.000 đô rồi. Anh có thể mua vài cuốn. Tại vì sách này sách giới hạn của Tiki tặng em để em bán và lấy góp vào quỹ. Anh sẽ mua 4 cuốn. Mỗi cuốn 1 triệu. Anh đùa không vậy? Thiệt mà. Tại vì lý do mà anh rất là thương Hen là bởi vì Hen đã cho mọi người thấy được những cái công việc mà Hen làm nó xuất phát từ cái ý nghĩa. Và Hen đem đến cho mọi người, trong đó có anh, cái cảm giác là anh coi cái thanh xong thật sự là anh rất là muốn nghẹn ngào luôn á. Và anh quyết tâm là anh sẽ muốn mời Hen bằng được lên Bar Stories và sẽ ủng hộ Hen bằng cái tấm lòng nhỏ của cái team của anh. Không nhỏ đâu anh, lớn lắm á. Coi như anh sẽ đại diện cho team Dustin on the Go, có anh Richard là creative và các bạn, mọi người trong team nữa. Coi như là anh đại diện sẽ mua 4 cuốn sách, mỗi cuốn là 1 triệu cho Hen. Em cảm ơn anh. Không. 1 2 3 4. Hen chọn cho anh 4 cuốn sách mà Hen cảm thấy là Hen muốn anh đọc. Có người chia sẻ với em là mình là hoa hậu, mình không cần phải làm, mình chỉ cần kêu gọi thôi. Nhưng mà bản thân em nghĩ là em muốn làm thì trước tiên em phải là cái người tạo cái động cơ đó. Tự bản thân mình lấy tiền của mình đóng góp, xong rồi mình làm bằng những công việc thiết thực
giống như là đi bán sách. Và dự án này em không muốn dừng lại ở cái việc mà em bán sách, mà em muốn hoạt động nhiều hơn về cái chuyện mà bán sách, để em thứ nhất là em có thể gần gũi với tất cả mọi người. Cái thứ hai là em sử dụng chính cái sức lực của mình khi mình làm bằng cái tâm huyết của mình á, mình cảm thấy rất là tuyệt vời. Với cái dự án thư viện này á, nó rất là đặc biệt á anh. Khi mà em đã ứng trước tiền của Room Tourist để xây cái thư viện này, và thư viện này đã hoàn tất, và em sẽ giống như là trả nợ dần dần. Các em có thể tự vào đó đọc sách và không có phân chia sách khi mà để trên kệ nó phân chia được nhiều màu khác nhau, nhưng mà cho theo cái kiểu như là đan xen với nhau, để các em không phải mắc cỡ là em chưa biết đọc, em không dám vào cái kệ đó lấy, và nếu mà em lấy vào cái kệ đó lấy thì em chưa biết đọc, em ngại lắm. Các em sẽ có một cái lớp học một tuần một buổi, nghe cô thư viện đọc sách, kích thích cho các em cái suy nghĩ là yêu tất cả mọi thứ. Giống như là có một cái quyển sách mà viết về lá bàn, đơn giản là về lá bàn thôi, nhưng mà em đọc xong chính bản thân em cũng ngộ ra là mình phải yêu thiên nhiên, đến cái lá mình cũng phải yêu nó. Nên là em không muốn cái dự án này chỉ dừng lại ở một cái thư viện, mà nó phải nhân rộng hơn nữa. Mọi người cũng có thể giúp Hen để mà làm điều đó. Inbox qua cái Facebook của Hen để mua hoặc là liên hệ với anh cũng được, sao anh? Liên hệ với Dustin cũng được. Bất kể lúc nào, miễn là bạn có tấm lòng, bạn có thể giúp được Hen. Như thường lệ thì Dustin luôn luôn dành cái không gian bar live cho những nghệ sĩ trẻ. Và lần này thì Dustin rất là thích giọng hát của Charles Huỳnh. Đầu tiên là em rất là vui khi được có mặt tại bar live, cảm giác rất là excited, rất là hứng khởi. Vậy thì bây giờ hôm nay Charles sẽ đem đến những ca khúc nào cho Bar Stories và Bar Live? Đầu tiên là ca khúc Xanh và ca khúc Nữa. Các bài hát này gần như là trải nghiệm khác nhau. Đối với Xanh thì đây là một ca khúc em viết để nói về một cái mối quan hệ mà nó kết thúc khi mà mình trưởng thành á. Thì có những mối quan hệ không kết thúc vì người thứ ba, cũng không ai thay lòng hết, chỉ vì là định hướng về cuộc sống khác mình nhau. Lớn lên, con đường lựa chọn của mình nó không còn đi cạnh nhau nữa. Em sáng tác bài này năm em bao nhiêu tuổi? Năm ngoái. Năm ngoái, Dạ. Tức là bây giờ là em 24. Em tự nhận mình là một nghệ sĩ underground hay là một nghệ sĩ mainstream? Gần đây thì em lại được liệt vào danh sách những bạn nghệ sĩ indie. Nhưng mà indie không phải là một thể loại mà là chỉ independent artist, tức là những người mà tự sản xuất âm nhạc cho chính mình. Em sẽ định dạng em là nghệ sĩ hát những dòng nhạc nào? Em sẽ nói em là nghệ sĩ hát dòng nhạc để chữa lành, tức là có cảm giác người ta sẽ được chia sẻ. Nó cũng giống như là một vị bác sĩ trong âm nhạc. Vậy thì bây giờ mình thử nghe bài đầu tiên, bài Xanh, My Favorite Song của Charles Huỳnh. Say trời không chút mây trời vơi, xanh trong xanh tựa như mắt em xa ngày em đi gió vẫn trong lành, ngày không em nắng vẫn đầy xanh như ngày em đến, và anh chìm trong giấc mơ một màu xanh, tựa như bức tranh chỉ mình anh, chẳng một vết
Giống như là cái bản thu âm mà anh đã từng nghe luôn. Em học ngành gì? Em học ngành tiếng Anh và thiết kế đồ họa, thứ là đều sai. Vô tình á em chạy ngang cái đường Điện Biên Phủ, nhà văn hóa, quận 3. Em thấy bạn em vẫy tay em chụp, xong rồi em chạy vô em Casting của chương trình Be A Star, Bạn Là Ngôi Sao, và em lọt vô top 10. Lúc đó em hát bài gì? Shape of You với Bang Bang. Em thấy mạnh tiếng Anh thì em cứ nghĩ là em có thể thể hiện được hết thôi, và em đậu top 10 rồi em đi tới top 6 luôn, và vô tình thôi em lại đậu vào những cuộc thi khác nữa. Gia đình em có ủng hộ đi theo con đường âm nhạc không? Tất cả mọi người nói là lo sống sao ta, là đi hát kiếm tiền hay là sao, Đúng là rồi, như thế nào, ai cũng đúng, là người ta không Ừ. hiểu, cho nên là ba mẹ em lo chuyện đó. Thì em đã có một lời hứa với mẹ, là lời hứa 2 năm. Bây giờ mẹ cho con xin off job, con nghỉ việc, con toàn tâm toàn ý con theo đuổi âm nhạc. Nếu mà hết 2 năm con không làm ra được cái gì, con cam tâm quay về sống cuộc sống gọi là ổn định từ trước và vẫn tiếp tục công việc hiện tại. Giống anh hồi xưa, anh cũng tốt nghiệp xong ngành khách sạn, nhà hàng. Anh nói là mẹ cho con 1 năm, con đi về con làm cái gì đó kệ con. Xong rồi nếu mà con thất bại thì con quay lại con nghe lời mẹ, con làm cái gì theo mẹ muốn. Thế là anh về anh cũng thi VJ và được việc luôn. Vậy thì bây giờ bài tiếp theo em sẽ đem đến là bài gì? Bài hát tiếp theo là một bài hát mà trộn lẫn giữa cả hai thứ mà em đã làm là tiếng Anh và tiếng Việt. Và đặc biệt hơn là bài hát này không chỉ của một mình em làm mà còn có thành quả của cả một nhóm bạn luôn. Thì xin mời anh cùng gặp bạn Kim Chi Sun. Hi Kim Chi Sun. Anh có nghe một vài cái collab của em với là những nghệ sĩ khác, nhưng mà rất là khó để tìm một cái profile, một cái social media, một cái page của em. Và em quyết định là sẽ làm thành một cái team bọn em gọi là JMG. Chính là cái ca khúc mà bọn em sẽ hát, sẽ là cái dự án đầu tiên của JMG. Thì sẽ là có 2 bạn nam hát và em hát, và một bạn là chuyên produce. Giới thiệu cho anh luôn là bạn còn lại là tên gì? Producer là Johnny, tên nghệ danh là JSDRMNS, và một bạn singer songwriter nữa tên là Ronnie Boy. 3 bọn em đều là du học sinh mới về nước, còn Duy thì học sinh học Mỹ Thon. Thì hôm nay được gặp các bạn rất là vui. Vậy thì bây giờ hai bạn có thể cho anh nghe cái bài hát mới nhất của JMG. Bài hát mang tên Take It Slow. Looking at the way I'm moving, and I can see that you're into it. Baby, touch your hand on my body. Baby, do you dare? I can't wait for you. There's no need to rush. Please don't stand too far. I just want you lust. Can you? I can, but let me get to know you. See, I ain't tryna rush before things fall through. First I'ma take my time to say hi. Then you know how we gonna stay high. Trong vườn hoa đêm nay sáng lên một ngọn cỏ. Đèn sáng đằng sau ánh lên cho ta một lọn đỏ. Đừng lo em ơi vì anh có cả một đêm tối. Em ơi đêm nay chúng ta sẽ ôm gối. Nào lại gần bên anh em ơi. Bỏ lại một phiền đang trộn giấu. Chậm thật chậm nhìn nhau không nói. Nhẹ nhàng mùi hương em ấm và chạm thật nhẹ vào bờ môi ấy. Chợt nụ cười em như thật thế. Baby let me see you work it baby. Baby let me take it slow, slow, slow. Hey, hey. Take it slow. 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 Take it slow, baby. Wow. Nổi da gà luôn. Anh nghe qua bài này thì anh nghĩ là bài này nói về cái Take it slow là chúng ta hãy đừng có vội đẩy nhanh quá trình, đúng không? câu chuyện của bài này rất hợp với Bo luôn, tại vì cái chàng trai này lúc mà đang đi vô bài bar nè, mở cửa xong gặp cái bạn nữ này, hai đứa kiểu nhìn nhau mà cũng hơi thèm muốn một chút rồi, nhưng mà kiểu là tự nhủ lòng là phải từ chậm thôi, từ từ thôi. kiểu như vậy.
Khi nào bài này sẽ làm single? Chắc là đầu tháng 12. Và em đã wrap up xong hết rồi, còn đoạn MV rồi thì đã trong giai đoạn hoàn tất rồi, chỉ chờ lên plan thôi. Đây là lần đầu tiên mà em đem bài này mà tại vì nó hơi hip hop cho nên là bọn em phải phối lại. Đây là phiên bản acoustic đầu tiên mà cũng trên Mới tập. Mới tập luôn. Yeah. Ok. Cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Yeah. Và đó là không gian Bar Live Acoustic với những bài hát mới của các nghệ sĩ trẻ, nghệ sĩ độc lập mà Dustin rất là yêu mến. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay lại với câu chuyện của Hờ Hèn Nghê. Anh có một cái điều rất là lo ở Hen. Hen đang ở một cái độ tuổi chín chắn của một cái người phụ nữ, đó là 26. Đây là cái độ tuổi đẹp của một cái thí sinh đi thi Miss Universe. Nhưng mà nếu mà ở Việt Nam đi thi Hoa hậu á, Dạ. sau cuộc thi Miss Universe này, dù có đi đến đâu nhưng em có định hình cho mình một cái nghề nghiệp? Sau khi thi Hoa hậu Hoàn Vũ thì mình sẽ có nhiều thời gian tự lo cho bản thân mình. Ví dụ như là bây giờ là em phải lo nhiều cái suy nghĩ là tập trung cho cuộc thi nhiều hơn. Sau khi thi xong, dù mình thế nào đi chăng nữa, phải tiếp tục gọi là có những cái định hướng cho chính bản thân mình. Thí dụ như sau chương trình, rất là nhiều những cái chương trình thực tế về nghề mẫu, họ sẽ mời em vào vị trí giám khảo, về vị trí mentor, cố vấn, và nó sẽ mang cái màu sắc showbiz. Họ cần em xuất hiện với một cái hình ảnh mà drama hơn. Em có nghĩ là mình sẽ nhận lời hay không? Cái chuyện mà nhận lời hay không em không dám chắc. Biết đâu cái thời điểm đó em nghĩ là em có thể làm được. Nhưng mà chính thời điểm hiện tại thì em nghĩ là không hợp lắm với em. Thứ nhất là em drama không tốt, và đôi khi là tất cả những cái gì mà trên sóng truyền hình là họ diễn thôi. Ở ngoài các chị đó không phải như vậy. Ở ngoài rất là dễ thương, tại vì em đã từng tiếp xúc. Thì em nghĩ là với cái mức mà diễn như vậy em hay bị đơ. Em đã từng diễn cái vai mà là một cái người mà gọi là có một cái tính drama mà em không làm được. Thì em nghĩ là nếu mà một cái chương trình truyền hình thực tế nào mà có mời em thì ví dụ như là cho em vui tươi, lầy lội, hài hước thì ok, em nghĩ là em có thể hòa mình với cái nhân vật em đó. nghĩ là dễ bị ăn hiếp không? Em hả? Rất là dễ. Không phải là dễ bị ăn hiếp. Anh thấy cách mà ông Trump á làm kinh tế á, về quản lý, về thương mại của ổng với Trung Quốc á, em thấy là ổng khiêm nhường thôi. Và Trung Quốc thì nghĩ rằng là ông không biết gì cả. Trung Quốc nói về Trump là hổ giấy. Em cảm nhận được ổng là một cái người rất là khiêm nhường. Nhưng mà khi muốn bùng lên thì bùng lên, và người ta cũng phải sợ quá. Rồi bây giờ là trò chơi thú thật. Trước Sẵn mặt sàng mình chưa? sẽ là 6 ly. Thì ở đây là mình sẽ dùng nước xanh và nước đá. Trước khi chơi em phải nói là tôi Hờ Hèn Nghê chấp nhận luật chơi này. Nó cam kết gì đằng sau nữa không ạ? Không có cam kết gì hết á. Tôi Hờ Hèn Nghê chấp nhận luật chơi ngày hôm nay. Bên nào, bên trái hay bên phải? Phải trước đi. Ông ngoại của Dustin tốt nghiệp thạc sĩ luật lúc 71 tuổi. Ông là làm ngành gì anh? Luật sư. Ông dạy hay là làm một công ty riêng? Ông công ty. Dạ không phải. Là sai, xạo. Ông ngoại của anh đã có bằng đại học rồi, và 60 mấy tuổi là ông đi học thạc sĩ luật quốc tế bằng tiếng Pháp ở Việt Nam. Ông lấy thêm bằng thạc sĩ. Trước đó là ông đã hoạt động như một luật sư. Ông có văn phòng luật ở 57 Nguyễn Du. Bây giờ anh sẽ mời em một ly, đúng không? Em sẽ uống ly thứ hai từ bên em. Hai hả? Vô. Đắng không? Rất đắng. Đắng lắm. Đắng lắm hả? Mát lắm em. Mát hả? Ừ. Vẫn còn đắng luôn. Đắng lắm. Mát tận não rồi. Rồi bây giờ tới em á, anh sẽ chọn bên này. Hen hát Ai Rai rất hay. Ai Rai là dân ca của người ED. Em có đi hát karaoke không? Dạ có anh. Ở dưới ED có karaoke không? Không, ở dưới quê không có phương pháp giải trí nào cả. Chỉ là người lớn rồi ngồi hát cho nhau nghe. Em hát cho anh nghe thử một câu coi. Nguột tìm mi. Nhiều quá. Bây giờ hát tiếng Việt cho anh nghe tiếng Kinh. Ba tôi đưa tôi xa đâu làng đâu làng. Anh nghĩ là em hát tiếng Ai Rai rất là hay. Tại vì
giọng hát, dù là tiếng Kinh, tiếng Anh hay tiếng gì, em có cái nội lực trong giọng hát. Ồ dạ hả? Đắng quá anh. Đúng hay sai? Sai anh. Tại sao? Tại hát ai đây khó lắm, không biết hát. Đây cũng là một cái điều rất là đáng buồn ở trong cái cộng đồng của người ED. Đa số những người nhỏ không biết hát. Vậy Có làm những lớp sao người lớn có biết thể hát dạy được cho họ. Thì bữa em về em có nói một cái thông điệp. Tại vì hát ai ray rồi đánh cồng chiêng rất là hay. Nó là cái văn hóa của người ED. Phải giữ, em ao ước là có một cái ngôi nhà để buông của em á. Ví dụ giúp cho các em đánh được cồng chiêng, tập được ai ray, hoặc là thậm chí là cái chuyện mà như anh chia sẻ hồi trước với em á, là tập chữ viết của người ED. Ngôn ngữ. Chết rồi, em lựa cho anh một ly rồi đó. Vâng. Ly cái bên đi anh. Ngửi cũng không biết được thiệt sự. Em ngửi hồi nãy là mùi ngọt ngọt á. Tại sao uống lại bị đắng? Thắc mắc ghê luôn. Ngọt. Vòng 2. Trái. Trái là bên nào? Trái là bên này. Bên trái Không em. phải. Dustin có trí nhớ cực kỳ tốt, luôn nhớ tên đa số mọi người mình đã gặp, dù đó là lần gặp đầu tiên. Đúng. Ủa em không hỏi câu nào luôn hả? Em không muốn hỏi, tại vì là có những cái câu chuyện mà em với anh nói chuyện, anh nhớ rất là giỏi. Có những cái câu chuyện mà em nhớ rất là giỏi. Em nhớ rất là giỏi. Em đã sai. Anh là một trí nhớ cực kỳ tệ. Those were such happy times and not so long ago. Nếu trừ ra những người mà cái tên của họ đặc biệt, hoặc là họ đã là một cái người gọi là người công chúng thì anh phải nhớ. Còn có những người anh gặp đầu tiên họ giới thiệu xong không nhớ họ tên gì luôn, anh xấu hổ vô cùng. Đó là cái tật xấu của anh luôn. Em cũng vậy. Em cũng vậy hả? Rồi bây giờ Không, làm phải là sao? em nghĩ là anh là MC này nha, gặp rất là nhiều đúng không? Bữa đó anh còn gọi đúng tên em nữa, em với anh có gặp nhau lần nào đâu. Cái tên của em đừng rất là đặc biệt. Nhưng mà có những người như tên Thảo, tên kiểu Xem nhau. thế là anh kiểu chết rồi, bây giờ làm sao, chỉ có chạy trốn thôi. Thế là chạy trốn, trốn chua trốn lủi, xấu hổ lắm luôn. Mời em uống. Ngọt không? Nó cũng ngọt như nhau, đâu có Dạ, biết được ngọt. đâu. Thăng Hoa. Ngọt. Thành ngọt. Bên này. 5 tuổi, Hen còn bú mẹ. Anh biết là ở quê em đó là mẹ em sinh rất là nhiều con, nhưng mà em là một người rất là đặc biệt nhất. Em cao nhất, bú mẹ lâu nhất. Em gái em á, cách em 3 tuổi. 5 tuổi mà còn bú mẹ, cái chuyện này cũng có. Đa số là ở quê cái chuyện mà không biết cai sữa là phải tầm 2 tuổi hay là 3 tuổi như Sài Gòn đâu. Ở quê em là thích bú lúc nào thì bú à. Tại vì sữa mẹ Không có là cai. tốt đúng không? Đúng rồi, sữa mẹ là tốt nhất cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ. Em cảm thấy chuyện này là bình thường hay là mắc cỡ? Em nói được, quá khứ mình đâu có thể thay đổi được đâu, mà sao phải mắc cỡ hay là phải vui. Thường á, mẹ sẽ cho con ngưng, không phải là mẹ có thể cung cấp sữa 5 năm trời liền như vậy được. Đúng không? Trừ khi mà nó đòi. Không, em không có đòi. Đại khái là ví dụ như là một ngày không phải là ngày nào cũng bú mẹ đâu. Tức là nó sẽ theo từng đợt, từng giai đoạn á. Em nghĩ là câu này sai. Là Câu đúng. này câu đúng. Vậy là em vẫn bú mẹ tới 5 5 tuổi. tuổi là lúc đó em đi học, xong rồi em chạy về nhà bú mẹ. Em rất là nhớ cái đoạn đó luôn. Xong rồi em Có răng luôn rồi. Có răng rồi, lúc đó thì em mới nói cái chi tiết là em của em cách em 3 tuổi. Cái giai đoạn đó mẹ vẫn có sữa để nuôi em. Là em bú lấy cá. em dành sữa của em. Đúng rồi. Trời đất ơi. Xấu tính vậy sợ. Anh uống đi, anh đi đầu tiên như này. Đắng quá. May quá, 2 ly kia nữa. Bên này tiếp luôn. Dustin biết lái xe hơi 4 bánh, Đúng. nhưng không biết lái các loại xe 2 bánh. Wow. Anh biết lái xe từ năm bao nhiêu tuổi? Xe hơi thì anh qua Mỹ anh học từ lúc anh tốt nghiệp xong lớp 12. Là trước anh ở Việt Nam thì anh đi bằng phương tiện gì? Ba mẹ chở. Không, mẹ anh không có thời gian chở anh đâu. Ba anh có. Trước đây thì ba anh lái tàu, mắt bị yếu không lái nữa thì chỉ về nhà phụ giúp mẹ rồi
thích chở con đi học. Những lúc mà anh đi chơi cái lúc mà còn nhỏ anh đi bằng gì? Bạn chở taxi, xe ôm. Anh có một xe ôm mà quen luôn. Là Đóng gì? tiền tháng không? Dạ. Ừ. Ủa vậy Anh hả? còn nhớ 90.000 tháng. Không, ngoài xe hơi anh vẫn biết lái các xe khác. Anh nói xạo. Dạ, em nói xạo. Anh nói xạo hả? Xạo. Là giờ nó uống vô. Bây giờ anh sẽ đoán được cái câu của em, để nếu như mà câu đó em mà sai thì chúng ta mỗi đứa một ly. Ok. Ok. Bên này. Trước khi em làm hoa hậu á, thì em có một giai đoạn là em làm người mẫu và em thi một chương trình truyền hình thực tế là Next Top Model. Thì trong cuộc thi đó là có nam và nữ. Đó em có thân thích những bạn nam. Wow. Thích thôi chứ không phải yêu nha. Bạn nam tên gì? Không, em không muốn nói xong bạn coi dị lắm. Ngại lắm. Mình đã nói là mình thầm anh. Hôm nay là em gọi là cái gì bộc bạch nên em mới chia sẻ với anh Em thích thôi. điểm gì ở bạn nam đó? Sự quan tâm, em không nhớ không lầm như 13 nữ, 10 mấy nam. Em trước đó là không có thời gian mà gọi là tiếp xúc với nam nhiều. Chỉ có cái lúc mà em thi Next Top Model là em có thời gian em tiếp xúc với các bạn nam thôi. Vậy hả? Tại vì nhà chung ở Next Top anh, nếu mà không đi quay là ăn với nhau, nấu cơm cho nhau, rửa chén với nhau. Rồi bạn có thích lại em không? Không thấy đáp. Nên là em biết. Anh nghĩ là em nói thiệt. Em nói xạo anh ạ. Dạ. Sao anh lại xạo anh? Chứ là em chưa yêu ai hết, là em là gái từ đó đến bây giờ. Là gái từ đó đến bây giờ. Thành ra là cái nhu cầu mà thích hay là nhìn trai không có biết. Vậy luôn hả? Vâng. Không có cảm tình với một bạn trai chưa có lay động con tim bao giờ. Ví dụ như là thích kiểu như là say nắng lúc cấp 3 với lại lúc đi ấy thôi. Còn bắt đầu làm người mẫu lúc đó thi mà anh đâu sức đâu mà gọi là cạnh tranh đâu mà thích. Mong nó loại còn mừng ấy chứ. Sao mà thích được. Trời ơi, tôi bị lừa rồi, tôi buồn quá. Tôi tin vào một chuyện tình cổ tích. Em á là mỗi lần thi á là em tập trung lắm. Chơi với nhau thì chơi nhưng mà kiểu như là mình không phải là người bị loại là mình đã cảm thấy rất là mừng rồi. Mình mà yêu đương cái loại mình buồn sao? Ok, vậy là em đã hốt hết rồi. Chúc mừng em. Em đã chiến thắng. Dạ. Nhưng mà Em xạo quá. em xạo. Thấy chưa? Anh ghét em. Showbiz đã thay đổi em. Không phải nói tiếng Việt em mới biết nói xạo vậy á, tiếng nói tiếng đây không có chữ đó. Nói xạo gì có cảm thấy là khó chịu trong người không? Em thấy mắc cười, anh thấy em cứ mắc cười hoài. Không. Oh my god, nó còn ghê hơn là uống nước thánh nữa. Anh có một cái món quà muốn tặng cho Hen. Lại có quà hả? Dạ. Nè, Dạ. Hen có thể mở ra. Chúc Hen thể hiện tốt tại Miss Universe 2018. Destin Phúc Nguyễn và Story. Thank you anh. I love you. I love you too. Em rất là thích nhận quà anh. Em mỗi Bạn lần phải có nhận quà lại. hồi hộp lắm. Hồi hộp. Em sợ bị lừa. Từ khi nào em sống mà cứ cảm giác là Từ khi cô gái ED lên thành phố. em thích mà. Cái này là một cái bình để đựng nước, có thể dùng đi dùng lại được. Anh biết là bữa có anh mà nhảy á, ảnh xài cái này nè, xong nó anh mua ở đâu vậy? Anh bảo là bên Thái, em cũng thích. Bữa nào em gửi anh mua giùm em với. Sao em quên từ đó tới giờ luôn? Hình như biết mình sắp nhận quà hay sao mình quên luôn. Bình thường anh cũng đi đâu cũng hay đem theo cái bình này để mua cà phê, thay vì dùng những cái bình mà sử dụng một lần Dạ. quăng á và Vâng. không hút nữa thì Vâng cái này ạ. mình rửa đi rửa lại được. Vâng. Ngày hôm nay khi mà được anh Destin tặng cho Hen một cái bình mà gọi là mình có thể xài liên tục và xài trong một thời gian khá lâu, thì Hen cũng muốn kêu gọi và chia sẻ với mọi người một cái thông điệp là chúng ta hạn chế xài đồ nhựa hay là những cái vật dụng nào mà xài một lần. Những cái vậy là mình đang tự làm hại cái môi trường sống của mình và mình đang tự làm hại sức khỏe của mình nữa. Và Hen hy vọng là chúng ta sẽ có lựa chọn tốt nhất để đảm bảo sức khỏe của chúng ta, đảm bảo môi trường sống của chúng ta, cũng như là đảm bảo cho một thế hệ tương lai có một cái môi trường sống thật tuyệt vời. Bởi vì để chúng ta không chỉ sống cho chính mình mà sống cho người xung quanh, cho người thân và cho cả thế hệ tương lai nữa.
những cái câu hỏi mà anh Dustin hỏi Hen là những cái câu hỏi mà Hen thấy nó không phải là cái gì đó nó quá riêng tư với Hen. Và Hen nghĩ một phần là những cái câu chuyện đó nó đã xảy ra ở trong cái cuộc sống của Hen, và mọi người biết thêm thì mọi người sẽ thêm hiểu Hen hơn. 3 story ngày hôm nay, thứ nhất là gần gũi, thứ hai là cho cái không gian Hen cảm thấy rất là thoải mái, và anh Dustin là một cái người rất là cởi mở, và Hen cảm giác giống như là đã quen và nói chuyện với anh từ rất là lâu rồi. Để mọi người có thể tiếp tục nghe những câu chuyện của các nghệ sĩ khác cùng với anh Dustin thì hãy nhấn subscribe, theo dõi trang web của anh Dustin on the go.